Xin chào các bạn. Sau đây siêu thị máy 24 giờ xin phép giới thiệu quý vị các bạn máy cắt mỏ gà 9DQ4 do siêu thị máy 24 giờ phân phối. Trên màn ảnh quý vị các bạn là chiếc máy cắt mỏ gà 9DQ4 với công suất nhiệt độ từ 700 cho đến 1000 độ C. Công suất tiêu hao điện năng là 250W và điện áp 222V. Chúng ta có thể sử dụng điện lưới bình thường. Với cái dòng máy cắt mỏ gà này đang được ưa chuộng trên thị trường, dùng cho các trang trại hoặc các hộ kinh doanh nhỏ lẻ, chăn nuôi nhỏ lẻ. Máy gồm có hai chức năng, các bạn để ý. Sau đây mình sẽ vừa bật máy và vừa giới thiệu cho các bạn. Trước tiên mình bật công tắc nguồn phía dưới. Khi máy đã hoạt động, các bạn để ý, bắt đầu chúng ta sẽ bật công tắc nhiệt lên. Mình tùy chỉnh nhiệt độ để nhiệt độ bao nhiêu cũng được. Thường thì cái máy này cắt được 3 cỡ gà: gà nhỏ nhất, gà nhỡ và gà to. Thì tùy mình cắt loại gà nào thì mình sẽ chọn cỡ đó. Ở phía bên tay phải tôi đang cầm núm là cái phím điều khiển nhiệt độ Temperature Adjust, là phím điều khiển nhiệt độ điều chỉnh. Các bạn có thể tùy chọn nhiệt độ của mình từ 4, 5 tùy từng cỡ gà mình cắt. Còn phía bên tay trái của bên mình màn hình, các bạn để ý là cái phím mà điều khiển tốc độ cắt. Mình có thể để chọn 0 giây cho một lần cắt, là nó cứ thế nó chạy. Các bạn để ý nhìn. Hoặc chúng ta sẽ để bình thường, chế độ S là chế độ bình thường. Và cuối cùng là chế độ 4 giây. Thì cứ khoảng 4 giây thì nó mới dập một lần cho các bạn, để phụ thuộc vào tốc độ cắt của gia đình mình. Trên đây là mình giới thiệu về máy cắt mỏ gà 9DQ4 do siêu thị máy 24 giờ phân phối. Máy được bảo hành 6 tháng và được đổi mới trong vòng 1 tuần. Mọi thông tin chi tiết vui lòng liên hệ theo số điện thoại 0988 69 4740 gặp Nam Thành để được tư vấn và mua hàng. Xin chân thành cảm ơn.